Đẹp không Lưu? Trời không có hiểm con nha. Trời ơi. Đẹp không? Yến thích kìa. Em không cần coi. Chơi nước cho mặt ô về. Cái này nó đẹp hơn đứng vậy luôn coi. Đứng vậy luôn đây, mình quá cách mình phải đứng vậy chứ. đẹp không con? Đẹp rồi. Ngắm luôn rồi. Nó nổ lớn quá nè còn nè. Đúng không? Nó nổ lớn quá. Ba phải làm gì mới được. Đằng này có đằng này. Gây thì chú ý. Quay kỷ niệm cho Lưu thôi. Xa đi thôi nó phỏng đó, nói vậy đó. Phỏng gì con? Phỏng mẹ chứ gì, Pháo nó chăn chúng phỏng mẹ đúng không? Đúng rồi. Thôi giờ mình quay về nha. Thôi. Sao vậy? Về nha. Này bắn dữ